Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Rạng sáng 4 giờ, tôi đột nhiên nhận được một cuộc gọi. Đồ ăn giao tận nơi của bạn đã đến. Cuộc gọi đồ ăn giao tận nơi lúc 4 giờ sáng khiến tôi tỉnh giấc ngay lập tức từ giấc mơ. Tôi không dám lên tiếng. Nằm trên giường, lắng nghe cẩn thận xem có ai gõ cửa không. Đồ ăn giao tận nơi của bạn đã đến. Phiền bạn ra lấy ạ. Đầu dây bên kia lặp lại lần nữa. Tôi lập tức cúp máy. Mắt nhìn chằm chằm vào cánh cửa. Sợ rằng giây tiếp theo, nó sẽ bị gõ vang lên. Thậm chí sẽ bị ai đó lặng lẽ đẩy mở. Không biết đã qua bao lâu, ngoài cửa mới có tiếng bước chân nhẹ nhàng đi xuống cầu thang. Tôi thở phào nhẹ nhõm, hít thở từng hơi lớn. Tối qua tôi chơi game quá đà. Đến tận 3 giờ sáng. Trước khi ngủ, tôi đăng một bài trên mạng nói rằng muốn ăn khuya, rồi đi ngủ luôn. Chuyện này thật quá kỳ lạ. Nửa đêm ai lại gọi đồ ăn giao tận nơi cho tôi chứ? Sáng hôm sau, tôi hỏi tất cả bạn bè biết địa chỉ nhà mình, nhưng không ai thừa nhận. Tôi vừa tức vừa sợ. Đến tối, tôi không dám ngủ, sợ rằng sẽ lại nhận được một cuộc gọi kỳ lạ nào đó. Có lẽ do tối qua ngủ không đủ giấc. Một lát sau tôi lại ngủ thiếp đi. Trong cơn mơ màng, tôi nghe thấy dường như có tiếng gõ cửa, không nhanh không chậm, mỗi lần 3 tiếng. Tôi tưởng mình đang mơ. Lơ mơ hỏi một câu, ai đấy? Tiếng gõ cửa vẫn tiếp tục. Tôi mở điện thoại. Ánh sáng từ màn hình khiến mắt bị chói. 3 giờ rưỡi, tôi giật mình. Ngay lập tức tỉnh ngủ. Tiếng gõ cửa lại vang lên. Đồ ăn giao tận nơi của bạn đã đến. Tôi bắt đầu run rẩy, lặng lẽ bước xuống giường. Đi tới cửa. Tôi nín thở, nhìn qua lỗ mắt mèo. Quả thực là một anh giao đồ ăn. Thấy gõ cửa mà không ai trả lời, anh ta lấy điện thoại ra. Người ngoài cửa dường như nghe thấy tiếng rung của điện thoại tôi. Sau đó lại gõ cửa, có phải bạn đang ở gần cửa không? Mở cửa đi. Nếu anh không đi, tôi sẽ báo cảnh sát. Tôi lấy hết can đảm hét qua cánh cửa. Có bệnh à? Người bên ngoài lầm bầm. Dù sao tôi cũng giao rồi. Để ở trước cửa cho bạn. Qua lỗ mắt mèo, tôi quan sát từng động thái của anh ta. Nhìn bóng anh ta biến mất trong hành lang. Cuối cùng cũng đến sáng. Tôi nghĩ đi nghĩ lại, thấy báo cảnh sát vẫn là an toàn nhất. Vừa cầm lấy điện thoại thì nhận được một tin nhắn trên WeChat. Sao bạn không lấy đồ ăn? Nhìn thấy tin nhắn từ người lạ này, tâm trạng vừa bình tĩnh lại của tôi lại căng thẳng. Người này không để lại ghi chú, tôi cũng không có ấn tượng gì. Trong chốc lát không thể nhớ ra khi nào đã kết bạn với anh ta. Cậu là ai? Tôi chậm rãi gõ vài chữ. Không phải bạn muốn ăn khuya sao? Tôi đã gọi đồ ăn cho bạn, sao không nhận? Cậu là ai? Tôi cầu nguyện rằng đây chỉ là một trò đùa. Trong lúc chờ tin nhắn phản hồi, tôi mở trang cá nhân của người này. Hóa ra là một nhân viên giao hàng. Chẳng lẽ là mang hàng cho tôi? Chắc là lý do này. Tôi lập tức nhắn tin cho anh ta. Tôi sẽ xóa bạn ngay lập tức. Nếu còn làm chuyện như thế, tôi nhất định sẽ báo cảnh sát. Cậu cũng không muốn vào tù đâu, đúng không? Gửi tin nhắn xong, tôi liền chặn anh ta. Làm xong việc này, tôi lập tức gọi điện cho chủ nhà, kể về chuyện mình đã gặp. Hy vọng có thể trả lại phòng. Chủ nhà tuy có chút khó xử, nhưng cuối cùng vẫn đồng ý. Sau đó tôi mang theo vài thứ, dự định đến ở nhà bạn một thời gian. Nghĩ lại tôi thấy hối hận. Trước khi chặn anh ta, tôi quên chụp màn hình làm bằng chứng. Chỉ cần anh ta liên lạc lại, tôi nhất định sẽ báo cảnh sát. Nhưng mấy ngày nay, tôi không nhận được tin nhắn hay cuộc gọi nào lạ nữa. Nhà mới đã tìm được, tâm trạng cảnh giác của tôi cũng dịu lại. Bạn tôi bị sếp gọi đi làm tăng ca food shop, nên tôi tự mình trở về nhà cũ để thu dọn đồ. Khi đang dọn dẹp, tôi gặp người hàng xóm bên cạnh. Tưởng em chuyển đi lâu rồi không thấy em đấy. Chị ấy rất thân thiện, mỗi khi gặp đều nói chuyện phiếm. Định chuyển đi à? Tôi cười, chị ơi. Sao chị biết? Tôi cười, chị ơi. Sao chị biết? À, mấy hôm trước có một người đàn ông mở cửa nhà em. Là bạn trai em à? Mở cửa nhà tôi. Tôi chợt đứng tim. Nghĩ đến người đàn ông trên WeChat kia. Hắn có vào trong không? Giọng tôi run rẩy. Không, tôi hỏi hắn là người mới chuyển đến à? Hắn không nói gì mà đi luôn. Chị ấy hạ thấp giọng. Tôi mở miệng, gần như bật khóc. Chị ơi, chị có thời gian không? Vào nhà xem cùng em được không? Em hơi sợ. Chị ấy liên tục đồng ý. Được, đừng sợ.
Tôi từ từ mở cửa. Mọi thứ dường như không có gì bất thường, không có dấu hiệu nhà bị lục lọi. Vậy nếu không có gì, tôi về trước đây. Tiễn chị ấy xong, tôi vội vàng bắt đầu thu dọn đồ, gọi ngay dịch vụ chuyển nhà. Tôi không còn quan tâm đến việc phân loại đồ đạc, nhét mọi thứ lộn xộn vào hộp đựng đồ. Chỉ muốn nhanh chóng rời khỏi đây. Chỉ mất khoảng 3 tiếng đồng hồ, tôi chuyển toàn bộ đồ đạc lên xe. Cảm giác như cuối cùng đã thoát khỏi mối nguy hiểm vô hình này khi đến chỗ ở mới. Đã hơn 8 giờ tối. Tôi sờ vào túi, lòng bỗng lạnh buốt. Chùm chìa khóa lại quên trên bàn trà. Nghĩ đến việc phải quay lại căn nhà đó, tôi bất giác nổi da gà. Đường về rất nhanh. Trong đầu tôi đã diễn tập hàng trăm lần. Sau khi vào nhà, chỉ cần 2 bước là với tới chùm chìa khóa trên bàn trà. Lấy chìa khóa xong, tôi chỉ cần 2 bước nữa là rời khỏi căn nhà. Khi đến cửa, tôi hít một hơi thật sâu, đẩy cửa bước vào. Phòng khách trống rỗng tối đen như mực. Tĩnh lặng đến đáng sợ. Tôi nhìn thấy chùm chìa khóa nằm trên bàn trà. Tay vừa chạm vào chùm chìa khóa, thì nghe tiếng cửa sau lưng đóng lại. Tôi giật mình run lên bần bật. Quay đầu nhìn về phía cửa. Chờ em lâu rồi. Lúc này đầu óc và chân tôi như tách rời nhau. Chân như bị đóng đinh xuống sàn. Trơ mắt nhìn, người đàn ông chỉ cách một bước tiến lại gần tôi. Tôi muốn kêu cứu, nhưng miệng không thể mở ra. Người này là ai? Tại sao hắn ở đây? Sao lúc vào tôi không thấy hắn? Có phải tôi sắp chốt không? Tôi run rẩy cầm điện thoại định báo cảnh sát, nhưng bị người đàn ông đó đánh rơi xuống đất. Muốn báo cảnh sát? Giọng nói này là của người gọi đồ ăn lần trước. Hắn tát một cái vào mặt tôi. Tôi mặc kệ đau đớn, dùng tay kia cố gắng cao vào mặt hắn. Chân cũng đá vào chỗ hiểm của hắn. Loạt hành động của tôi khiến hắn tức giận. Hắn đấm mạnh vào bụng tôi. Tôi ngã khự xuống sàn. Hắn lấy một đoạn dây từ túi ra, trói 2 tay tôi ra sau lưng. Sau đó, hắn tiếp tục trói cả chân tôi. Cậu là ai? Tôi yếu ớt hỏi. Cậu thật sự nói quá nhiều. Rất phiền, nói xong. Hắn lấy băng dính dán miệng tôi lại. Cậu có muốn biết tại sao tôi lại rớt cậu không? Tôi gật đầu mạnh mẽ. Chẳng phải cậu đã đăng trên mạng xã hội rằng cậu muốn chết à? Tôi đến để giúp cậu đây, hắn nói. Đúng là mấy ngày trước tôi có đăng trên mạng xã hội rằng tôi chán đến mức muốn chết. Tôi càng lúc càng cảm thấy hoảng loạn. Người này đúng là một kẻ điên. Nhưng tại sao hắn lại nhắm đến tôi? Không còn quan trọng nữa. Giờ cứu lấy bản thân mới là quan trọng nhất. Cậu muốn chết thế nào? Muốn tôi dùng búa này đập nát đầu cậu? Hay dùng dao cắt cổ cậu? Tôi ùa phát ra 2 từ không rõ ràng. Gì cơ? Hắn cúi xuống gần tôi, ra hiệu bảo tôi nói lại. Nhưng tôi vẫn chỉ phát ra tiếng ú ớ. Hắn đưa tay xé băng dính trên miệng tôi. Có thể chọn cách khác không? Ý tưởng chợt lóe lên. Tôi đột nhiên nghĩ ra một kế hoạch. Dù sao đi nữa, phải kéo dài thời gian trước đã. Hãy để tôi ngã gục đi. Cậu đừng mơ chạy thoát. Tôi không chạy. Tôi lắc đầu. Tôi còn phải cảm ơn cậu giúp tôi chết nữa. Nếu không có cậu, tôi cũng không đủ dũng khí làm việc này. Hắn nhìn tôi bằng ánh mắt kỳ lạ. Mặc dù hắn có lẽ không tin lời tôi, nhưng dường như hắn rất tự tin rằng mình kiểm soát được tình hình. Cậu muốn chết thế nào? Chết đuối, không phải kiểu ngâm trong chậu nước, mà là cả người bị ngâm trong nước ấy. Cậu hiểu ý tôi chứ? Cậu đang định lừa tôi đưa cậu ra ngoài, để cậu chạy thoát hoặc gọi cứu trợ đúng không? Không cần đâu. Cậu chỉ cần mở vòi nước này, bịt ống thoát nước trong phòng tắm lại, đóng cửa lại là thành một bể chứa nước rồi. Hắn suy nghĩ một lúc và bất ngờ đồng ý với ý kiến của tôi. Dù cậu có biết bơi, tôi cũng không tin cậu có thể nín thở mãi. Để cậu từ từ chết đi. Chết trong đau đớn. Hắn lại dùng băng dính bịt miệng tôi. Cậu chắc chắn sẽ chết. Nước nhiều thêm chút nữa, nhiều thêm chút nữa. Tôi thầm cầu nguyện. Mắt tôi dán chặt vào ống thoát nước và vết nước trên sàn nhà. Trước đây tôi đã nói với chủ nhà về việc này, nhưng ông ta luôn viện cớ, bảo tôi cẩn thận khi tắm và đừng để nước đọng là được. Nước từ vết nước sẽ chảy xuống phòng tắm của người hàng xóm dưới tầng. Bà cụ dưới tầng không phải người dễ tính. Lần trước nước chỉ giò một chút,
Bà ấy đã đứng trước cửa mắng tôi suốt 10 phút. Chỉ cần nước giò xuống khiến bà ấy lên đây, tôi sẽ có cơ hội để cầu cứu. Tiếng gõ cửa vang lên, tôi trở nên phấn khích, thậm chí bắt đầu có chút thiện cảm với bà cụ dưới tầng. Cậu lại đang làm cái gì thế? Nước chảy ào ào. Sắp làm ngập nhà tôi rồi đây. Tiếng gõ cửa dồn dập vang lên, kèm theo tiếng hét lớn của bà cụ. Làm cái gì mà bẩn thỉu thế? Đang giặt cái gì mà nước bắn tung tóe thế này? Yên lặng đi, hắn hạ giọng cảnh cáo tôi. Chỉ có kẻ ngốc mới im lặng lúc này. Đây có thể là cơ hội duy nhất để tôi thoát thân. Nếu thất bại, hắn có thể tức giận và rớt tôi ngay lập tức. Tôi nghĩ cậu muốn chết ngay bây giờ. Đừng phát ra âm thanh nào nữa. Bà cụ dưới tầng vẫn kiên trì gõ cửa. Một giọng nói khác xuất hiện ngoài cửa. Bà Trương, có chuyện gì thế? Lại là nước giò từ nhà vệ sinh à? Làm nhà vệ sinh bị giò nước nữa rồi. Gõ cửa cũng không ai mở. Nghe nói mà sợ quá, gõ vài cái nữa. Nếu không mở, tôi sẽ báo cảnh sát đấy. Có phải không có ai ở nhà không? Hay là vòi nước bị hỏng, đang giò nước? Không thể nào, tôi còn nghe thấy tiếng động bên trong mà. Không biết đã qua bao lâu, hắn dường như nghĩ rằng tôi không có ở nhà. Bà cụ dưới tầng đã xuống lầu và rời đi. Hắn cũng đã rời khỏi cửa. Đầu óc tôi trống rỗng. Không thể đoán được hắn sẽ xử lý tôi thế nào tiếp theo. Đây là chiêu trò của cậu sao? Hắn giận dữ nói. Rồi hắn cầm chiếc búa lên, đập từng nhát vào người tôi. Tại sao hắn lại muốn giết tôi? Câu hỏi này cứ lởn vởn trong đầu tôi. Chẳng lẽ vì tôi đã từng đánh giá xấu hắn? Không thể nào. Mọi món hàng tôi mua đều được đánh giá tự động. Tôi sắp mất rồi, có phải tôi sắp chết không? Tôi không còn sức để cử động. Đôi mắt tôi cũng không thể mở ra. Tiểu Hạ, có nhà không? Tiếng gõ cửa vang lên lần nữa. Tôi vào đây nhé. Là giọng của chủ nhà, đi cùng ai đó. Và tôi nghe thấy tiếng chìa khóa tra vào ổ khóa. Tôi cố gắng vùng vẫy. Tôi vẫn muốn sống. Không thể cứ thế, bị một kẻ xa lạ rất chót vô lý như vậy. Hắn trở nên hoảng hốt. Hắn ra hiệu im lặng với tôi. Rồi đóng cửa phòng tắm lại. Là bạn của Tiểu Hạ, đến giúp cậu ấy chuyển nhà. Chủ nhà ngạc nhiên hỏi hắn. Tôi là bạn của Tiểu Hạ, đến giúp cậu ấy chuyển nhà. Giọng hắn nghe hoàn toàn khác. Không còn giống kẻ vừa cầm búa tấn công tôi nữa. Tiểu Hạ đâu? Vòi nước trong phòng tắm hỏng à? Láng giềng dưới tầng đã gọi điện đến cho tôi. Sắp chuyển nhà rồi mà còn gây rắc rối cho tôi. Giọng hắn càng lúc càng gần, nhưng giữa chừng lại bị người khác ngăn lại. Cậu ấy không có ở đây. Tôi vừa rửa một số đồ thôi. Xin lỗi vì sự bất tiện. Nhưng tôi đã xử lý xong rồi. Hắn là một kẻ giết người. Tôi hét lên trong lòng. Tôi cố gắng cử động nhưng không thể. Miệng tôi cũng không phát ra được âm thanh nào. Tiểu Hạ bao giờ sẽ về đây? Chắc phải đợi thêm một lúc nữa. Cậu ấy còn chút việc. Cả hai không nói gì thêm. Tôi cố gắng tạo ra một âm thanh nào đó. Tôi cố gắng tạo tiếng động để thu hút sự chú ý của chủ nhà. Vậy tôi đi đây. Bảo Tiểu Hạ ngày mai tôi sẽ đến kiểm tra nhà. Bảo cậu ấy đến sớm nhé. Được rồi, chị. Đi cẩn thận, chủ nhà rời đi. Nước mắt tôi tuôn trào. Hy vọng nhỏ nhoi trong lòng tôi tan biến. Không phải tôi không tha cho cô, mà là ông trời không giúp cô. Giọng hắn mang đầy vẻ chế nhạo. Tôi biết. Cô nhất định thắc mắc tại sao tôi muốn giết cô. Hắn kéo một chiếc ghế và ngồi xuống ở cửa. Nếu tối nay cô không về nhà, có lẽ cô đã tránh được. Nói thật, tôi cũng không nhất thiết phải giết cô. Tại sao hắn lại nói vậy? Chẳng lẽ hắn định đột nhập để cướp quà? Những tin nhắn đó nghĩa là gì? Thực ra, tôi sống ở đối diện nhà cô. Tôi biết cô đang chuyển nhà. Mỗi ngày tôi đều nhìn cô từ bên đối diện. Hóa ra hắn là một kẻ rình rập. 6 giờ rưỡi cô về đến nhà, thay đồ ngủ trong phòng ngủ, rồi vào bếp nấu ăn. Cô thường dùng kẹp tóc bạc, bới tóc lên, trông giống như một người vợ đảm đang, như một người vợ hiền sao. Hắn bật cười. Đơn hàng của cô đều ghi là tiên sinh Hạ. Thậm chí trước cửa còn có 2 đôi dép. Nhưng mỗi lần nhận hàng chỉ có một mình cô mở cửa. Vì thế tôi biết
Đó chỉ là cách cô cố ý để người khác nghĩ rằng căn nhà này có hai người sống. Cô biết không? Tôi rất thích cô. Từ lần giúp cô gửi hàng, lần đầu nhìn thấy cô, tôi đã thích cô rồi. Tôi thậm chí còn chuyển đến đối diện nhà cô, chỉ để mỗi ngày có thể nhìn thấy cô. Dạ dày tôi quặn thắt, chỉ cảm thấy buồn nôn, nhưng trong miệng toàn là vị máu tanh. Hôm đó cô nói muốn ăn cơm rang. Tôi đã đặt cơm rang cho cô, nhưng cô không hề ra lấy. Ngày hôm sau, tôi mua lại và mang đến cho cô, nhưng cô vẫn không xuất hiện. Tại sao phụ nữ các cô luôn nói một đằng làm một nẻo? Người đàn ông này thật quá đáng sợ. Hắn đã theo dõi tôi lâu như vậy. Sau đó, tôi đã cậy khóa nhà cô và vào vài lần, nhưng cô không có ở nhà. Sáng nay, nhìn thấy cô chuyển nhà, tôi thật sự cảm thấy tiếc nuối. Vì thế, tôi vào đây để cảm nhận lần cuối mùi hương của cô. Đấy, đó chính là định mệnh của chúng ta. Và cô đã quay lại. Đây chẳng phải định mệnh của chúng ta sao? Tôi đã tạo nghiệp gì trong kiếp trước mà kiếp này phải chịu đựng như vậy? Cô có muốn ở bên tôi không? Tôi thật sự rất thích cô. Giọng hắn ngày càng ghê tởm. Nếu cô ở bên tôi sẽ không dứt cô. Tôi nhìn hắn bằng ánh mắt khinh bỉ. Đây là cô tự chuốc lấy. Hắn tức giận giơ chiếc búa lên, hướng chiếc búa về phía đầu tôi. Trước mắt tôi tối sầm lại. Tôi nghĩ rằng như vậy có khi cũng là giải thoát. Một hồi chuông điện thoại vang lên. Tôi bị đánh thức. Đơn hàng của bạn đã đến. Tôi nhìn vào điện thoại. 4 giờ sáng. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Đơn hàng của bạn đã đến. Vui lòng nhận nhé. Đầu dây bên kia lặp lại. Chẳng lẽ vừa rồi chỉ là một giấc mơ? Nếu tôi mở cửa, những chuyện trong mơ có xảy ra không? Hãy để đơn hàng ở cửa đi, tôi sẽ ra lấy sau. Tôi lùi lại vài bước và trả lời người gọi trong điện thoại. Được rồi, tạm biệt. Tôi nghe thấy ngoài cửa không còn tiếng động, đèn hành lang cũng đã tắt. Tôi mới lấy đơn hàng ngoài cửa vào. Là hộp cơm rang trong giấc mơ vẫn còn nóng hổi. Nhưng muộn thế này mà quán cơm rang vẫn còn mở cửa. Tôi nhớ quán này không mở cửa 24/24. Tôi chắc chắn không dám ăn. Tôi tiện tay ném nó vào thùng rác. Tôi nhìn hộp đồ ăn và chìm vào suy nghĩ. Chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo? Tiếng gõ cửa cốc, cốc, cốc vang lên. Không lẽ hắn đến nhanh như vậy? Tiểu Hạ, cô lại làm gì nữa vậy? Nước đang rò rỉ ở Mỹ. Sắp ngập nhà tôi rồi. Cùng với tiếng gõ cửa gấp gáp, hắn lại tiếp tục hét lên, làm bẩn hết cả. Cô đang rửa thứ gì vậy? Sao lại bị phai màu nghiêm trọng như vậy? Sao lại là bà lão dưới tầng? Tôi nín thở, nghe ngóng tiếng động bên ngoài. Lại là đoạn hội thoại quen thuộc. Người hàng xóm hỏi chuyện gì xảy ra. Bà lão than phiền rồi bỏ đi. Tại sao lại như vậy? Phòng tắm đã xảy ra chuyện gì? Tôi từ từ bước tới. Cuối cùng, khi càng đến gần hơn, tôi nghe thấy tiếng nước từ vòi nước chảy rào rào. Mở cửa, một dòng nước màu đỏ nhạt trào ra, làm bẩn tấm thảm ở cửa. Trên sàn là một cái xác. Sao lại như vậy? Không phải tôi đã bị rớt sao? Cái xác này từ đâu ra? Ai đã rớt hắn? Chẳng lẽ là tôi? Tiểu Hạ, có nhà không? Sao chủ nhà lại đến vào lúc này? Tôi không thể hiểu nổi chuyện gì đang xảy ra. Mọi thứ dường như giống như vừa nãy, nhưng lại hoàn toàn khác. Tôi sẽ vào đây. Ông ấy đã bắt đầu mở cửa. Tôi vội vàng đóng cửa phòng tắm lại, nhanh chóng bước ra ngoài cửa. Chủ nhà rõ ràng bị giật mình khi tôi bất ngờ xuất hiện. Tại sao phòng tắm lại bị rò rỉ lần nữa? Hàng xóm dưới tầng gọi điện cho tôi. Vừa nói ông ấy vừa tiến về phía phòng tắm. Tôi vội vàng ngăn ông lại. Không có gì đâu, tôi đã dọn dẹp xong rồi. Vừa nãy đúng là có chút rò rỉ, tôi quên tắt vòi nước. Nhưng giờ nước không chảy nữa rồi. Chủ nhà tỏ ra khó chịu vì tôi ngăn cản ông, nhưng ông ấy cũng không làm gì được. Cô sắp dọn đi rồi thì đừng gây rắc rối cho tôi nữa. Tôi liên tục gật đầu đồng ý, cười xin lỗi rối rít. Hứa đây là lần cuối cùng. Sau khi chủ nhà rời đi, tôi nhìn vào cái xác trong phòng tắm. Vẫn không thể hiểu nổi, tại sao lại xảy ra chuyện này? Như thể trí nhớ của tôi bị thiếu mất một phần. Tôi cố gắng nhớ lại những gì đã mất, nhưng không thể nào nhớ ra.
Khi tôi đang sắp xếp lại suy nghĩ, cái xác trên sàn đột nhiên động đậy. Tôi giật mình lùi về phía cửa. Anh là ai? Tôi hỏi người trên sàn. Không được, không thể để hắn sống. Tôi nhớ lại, cảnh tượng bị người đàn ông đó đánh từng búa một. Trong tay tôi, không biết từ khi nào đã cầm một chiếc búa. Không chút do dự, tôi giơ búa lên và đánh xuống người đàn ông nằm dưới đất. Một tiếng cạch vang lên khi chiếc búa rơi xuống. Người dưới sàn hoàn toàn bất động. Chuông điện thoại lại reo. Tôi quay đầu liếc nhìn. Khi quay lại, cái xác trên sàn đã biến mất. Đó là cuộc gọi từ người lái xe chuyển nhà. Hello, sao cô vẫn chưa lấy chìa khóa về vậy? Tôi không thể đợi ở đây mãi đâu. Hay tôi để đồ lại rồi đi trước nhé? Anh ơi, tôi vừa phát hiện ra còn một thứ chưa chuyển. Anh quay lại thêm lần nữa được không? Tôi sẽ trả thêm tiền cho lần này. Tôi không hiểu tại sao mà tôi lại nói những lời như vậy. Được thôi, nhưng cô dọn sớm đi nhé. Người đàn ông ở đầu dây lầm bầm. Tôi cúp máy. Anh ta rất nhanh đã gõ cửa. Tôi đã bỏ qua sự vô lý của mọi chuyện xảy ra. Cứ như thể anh ta đã đứng ngay trước cửa nhà tôi. Tôi tắt điện thoại, rồi gõ cửa. Khi mở cửa, tôi núp vào cửa ra vào. Người chuyển nhà bước vào, nhìn quanh tìm người. Khi anh ta quay đầu chạm mắt tôi đã giơ cao cây búa. Người chuyển nhà ngã xuống đất, không kịp phản ứng với mọi chuyện. Anh ta không có thời gian để tránh. Tôi sẽ giết anh. Tôi lạnh lùng nhìn người dưới đất, rồi lại giơ cây búa lên. Người nằm dưới đất không còn cử động nữa. Tiếng gõ cửa lại vang lên. Đó là giọng của chủ nhà. Tiểu Hạ, cô có ở nhà không? Tôi vào nhà đây. Tôi vội kéo người đàn ông vào nhà vệ sinh và lấy một số đồ để che vết máu trên sàn. Khi chủ nhà bước vào, tôi đã đứng ở cửa ra vào. Cô ấy giật mình. Sao cô ở đây mà không lên tiếng? Cô ấy liếc tôi một cái. Láng giềng bên dưới nói muộn thế này mà cô gây tiếng động, đến mức gọi điện thoại cho tôi. Cô ấy định đi vào trong. Tôi vươn tay ngăn lại. Đừng vào, đến tại sao tôi không thể vào? Cô ấy lườm tôi, đẩy tôi ra và tiếp tục bước đi. Cô ấy dường như đã biết trước, nên đi thẳng về phía nhà vệ sinh, rồi mở cửa. Chủ nhà hoảng sợ. Trước khi hắn kịp quay lại, tôi đã giơ búa lên và đập vào đầu cô ấy. Cuối cùng, cô ấy cũng không còn cử động. Thật bẩn, đến tôi nhìn vũng máu đỏ thẫm trên sàn. Tiếng gõ cửa lại vang lên. Có lẽ là bà cụ dưới lầu tới. Bà ấy cau mày trách móc tôi, nhưng tôi mỉm cười mời bà vào. Nói sẽ đưa bà đi xem vấn đề dò dỉ trong nhà vệ sinh. Cuối cùng, tôi đã dắt tất cả mọi người. Không còn tiếng gõ cửa nữa. Điện thoại cũng sẽ không bao giờ reo.